Natty told me about your run-in with the poachers. Rồi, hello anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Hy vọng là hôm nay chúng ta sẽ end được con game này. Hy vọng là tôi mong rằng hôm nay chúng ta sẽ end được con Hogwarts này đi. Để có nhiều thời gian với những con khác hơn. Deke mentioned you might be interested in learning how to breed beasts. Cái gì? Nhân giống thú vật đấy. Ôi rồi ôi, xét thú rồi. Ôi rồi ôi, bệ nhiệm vụ xét thú à. Ui sao nhiều này. Sao còn nhiều nhiệm vụ thế? Vãi nhái. Sao còn một đống nhiệm vụ dày thế nhỉ? Ui, kiểu gì? Vậy sao còn nhiều nhiệm vụ vậy ta? Bỏ mẹ rồi. I have been asked to teach you the exploding charm. Kia kìa. Bombada. Bombada. Once you have completed the tasks I've set forth, speak to me after class. Ngon ngon. Bà dạy cho tôi phép gì kìa anh em? Hello, Deke. You wanted to talk to me? Indeed. That sounds of... Rescuing and breeding beasts go hand in hand. Nhân giống đây, xét thú rồi. Breeding beasts here in the room will allow us to keep the younger ones safe. I see. Lô phước thịnh nhé. What do I need to do? First, bring a pair of beasts to the room. One male, one female. Indeed, noble creatures, but their relationship with death gives them a bad reputation. They're prized by poachers for their tail hairs. I've seen... Deke has seen some wild... Then you'll need to purchase a spellcraft. Once you've rescued the Thestrals... Chúng ta cần phải đi ấy. Áo choàng táo bạo à? Lúc nào lai the last of Earth á? Đã đau được đâu mà lái. Sắp Việt hóa, thế nên đợi Việt hóa ra một thể. Chứ bây giờ cũng không có like được. Làm gì có. Thôi đợi Việt hóa ra thể cũng được. Đau nó cứ mạng cứ bù bù lờ mau thì không đau được. Đăng ký mới được chơi trước à? À được. Take your time looking about. Thank you. Plenty of wonderful books to stoke a curious mind like yours. Thuốc gì? Thuốc nhân giống. Now I can conjure a breeding pen in the room. Best get back to Deke with the Thestrals. A pleasure doing business. Tôi bán hết mấy cái đồ ấy đã. Không dùng thì bán hết đi cái bảo phí. Khá là giòn đấy. Let me know if there's anything else I can do to help. Nhanh lên còn học cái phép Bombada. Cái phép đấy là cái nhánh cuối cùng của cái skill anh em ạ. Thấy bảo bắn bom hay cái mẹ gì ấy. Lúc trước chúng ta xem preview cái phép ấy thấy bắn bom bắn biếc gì ghê lắm. I'd like to ask you about you. Of course. Actually, I've rescued the Thestrals and... Excellent. Now, to breed your Thestral, then use the pen to start the process. I shall. I wonder where I should conjure. Rồi, nghe vẻ là bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái chỗ nữa để làm nơi phối giống cho mấy con chim ấy. Ở trong này có xét thú, lô mang đĩa đấy. Deke never grows tired of the room's surprises. We now have the perfect place for those Thestrals. Please let Deke know once you've bred them. Cái gì ấy?
Gợi ý một cây bút chăn nuôi là thế nào? What? Là sao? Bút chăn nuôi là cái mẹ gì? Ố? Kiểu gì? Cái gì ấy? Could you remind me what I'm to... Release them into the same vivarium in which you conjure the pen. Then use the pen to start the process. À, nghĩa là bây giờ phải tạo ra cái gì đấy như một cái bể sinh học hả? Bể sinh học à? Bể sinh học là cái gì? À đây. Nhân giống ấy các bạn. Gì đây? Ở đây, nhân giống đó. Nhét hết vào thôi. À, có giới hạn à? Chắc là tôi sẽ bỏ bớt mấy con đi. Professor Howin will never believe this. Cho thêm mấy con này vào. À, cái loài này to thế cơ. Mấy con này to thế. Không cho vào được em ạ. There. I'm not going to hurt you. Cho hai con chim trước đi. Rồi, chắc để này thôi. Cho ăn với cái chải lông à? Sẽ sử dụng bút để nhân giống là sao để? Lô Physiker đấy. À, vậy nghĩa là bây giờ phải chọn hai con giống nhau cơ anh em ạ. À, ui nó ấp trứng này. Cho vào đây nó ấp trứng đấy em ạ. Ồ, đây, anh em thấy quả trứng to đùng không? Hay phết nhỉ. Đây là cho nó ăn để lấy thêm ấy đây. Để lấy lông các thứ. Con này chưa cho ăn này. Lông xù này. Đấy. Đấy. Được mấy cái đồ kìa. Ảo thật đấy. Rồi, con kia nó đang đi ấp trứng rồi. Ô, sao nữa? Thê chan là cái gì? Ô,
Nhân giống nó vừa giờ sao nữa? Nó ấp mà. Cứ là kiểu gì? Quét này ảo ma thế nhỉ? Giờ sao đợi trứng nở à? Bây giờ như phải đợi nó nở hay sao á? Có đâu nữa đâu. Nhiệm vụ như cu ấy để chạy tiếp cái nhiệm vụ kia đã. Cái gì? Có được the recall bằng nắp snack á? Đây cái mẹ gì? À, giải cứu một con thế nghĩa là đây là cái quét để giải cứu anh em ạ. Được. Phải ra ngoài thì bản đồ mới thấy được cái đấy. Đây. Học cái bombada, cái bombada ngon đấy. Bombada là phép nổ cuối cùng trong chuỗi đam ở đúng ra. Nên là cố mà lấy. Can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Đây của ấy đây. Revelio. Lũ thấy gà đấy. Ui giời, cái điều đi cấp. Xong cái bomba lấy cái bombada đấy. Ở đây, bắt mấy con này. This could prove dangerous if I'm not careful. Ui, gì không ấy? Mà sao lại có cả bộ này đây? Tôi xử nó bằng cách này đã. Đây, the gì claw. Về. Ô, đừng có chạy thế. Ủa mà nó chạy nhanh thế nhỉ? Rồi, tóm nó rồi. I'll look after you. Rồi. The Reclaw. Tóm được con đấy rồi. Hút vào đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tìm con cắp nữa. Settle yourself, I mean you no harm. Con cắp cách đây 800 mét cơ, xa thế. Chỗ này chúng ta chưa có tele à? À đây có một cái. Necopara để bay màu à? Chơi Necopara là bay màu đấy. Như ở đoạn chỗ này có một cái ấy đi vậy. Tôi nhớ không nhầm thì nãy hình như ở đoạn này có một cái tele ấy. À có một cái đây chỗ này ra đây đã.
Phi tận cả vào nhà người ta để mở điểm tele ạ. Ảo thật đấy. Revelio. Ok, từ từ nó bảo tôi có thể giúp nó không kìa. What is it? Goblins, that's what. Run. I need a little something. Something to be... Ok, You're tôi right. cho nó The máu world's thôi. not safe at the moment. Oh, I will. Ranrock's lot won't. Rồi, nó chỉ cần And máu đây I've em you ạ. to thank. Please, accept this gift in exchange for your help. Ui, vậy cho nó một cái mà sao nó cho tôi lắm đồ ấy. Đúng là ăn một quả chả cục vàng à. Cắp tím khổng lồ á. Cóc kia hả? Ở đây, đây. Ai cho bạn chạy? Về đây. Assignment's all finished. Rồi, phải làm 2 con đã. Hai con đấy là về học phép là được. Đây, Bombada đây. Giáo sư Bít à. Thép thiên văn này. Ronen này, Fix này. Wesley này. Hiket này. Ô, thế lớp ông này đâu ấy để? Ngoài trường à? Rồi. Đây là dạng. Úi dồi biết thế nào. Cái cô mẹ trông bình thường này mà. Sao tụt được mấy lạng á? Hiểu nhiều kiểu gì mẹ anh em tụt được không? Anh em muốn mỗi ngày một tụt 1 cân à? Một ngày chỉ cần giảm 3 lạng thôi là đã 1 tháng chúng ta đã giảm 9 cân rồi. Giảm trong 9 giảm trong vòng 3-4 tháng mà anh em vậy cứ làm như là giảm 20 mấy cân trong vòng 1 tháng ấy để về chết luôn à? I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. Ngày đâu The rác exploding 3 cân charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. Khi mỡ nó bắt đầu ít đi rồi thì nó đang bắt đầu vào cơ thì phải từ từ rồi mới xuống chứ. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. Bây giờ đố anh em làm mấy ngày như tôi và được 6-7 cân đấy. Nice and steady wand movements. Remember, thuốc nào tôi không bao giờ exploding chơi với charm thuốc. is highly volatile. Ui dồi. Ui dồi, Bombada đây rồi. Phép ngon đấy, phép ngon đấy. Well done. Now, riêng mà uống thuốc chả có cái thuốc nào giúp chúng ta giảm thế mà chúng ta không uống cả. Không có cái thuốc nào mà giúp chúng ta vậy giảm như thế mà không ốm cả anh em ạ. Anh em đừng có tin.
Chả có cái thuốc mẹ nào nó thế đâu nhé. Gì đây? Tập đi nào thì khi nào tôi làm xong tôi sẽ nói. Phải làm được chứ không đến lúc mẹ hướng dẫn anh em xong anh em ốm mẹ hết thì lúc đấy mẹ chết à? Đây, bom Bada đây. Múc luôn cái bom Bada đây. Đây phải có phép biến đổi á. Phép biến đổi là phép gì ấy? Đừng bảo phép biến đổi là cái phép này đã. Đây này. Flip Pendo à? Chỉ đợi hết 1 tháng tôi chỉ bây giờ anh em vẫn quan trọng cái này nó còn ở chỗ là chúng ta có vậy quyết tâm không. Tôi sẽ làm clip hướng dẫn nhưng mà phải từ từ. Rồi, đi ra chỗ này. À đâu, từ. Có con đấy. Con bay lên trên rồi. Con bay đâu? Kiểu gì nó bay đâu á? Thôi kệ nó vậy các bạn. Đây. Vào đây quét vào thằng Sebastian dạo này mặn lắm. Lần trước nó giúp chúng ta học Askio để có cái phép vệ nguyền rủa. You'll never believe what I've... What did you discover in the spellbook we found in the scriptorium? Salazar Slytherin's spellbook was a little difficult to interpret, but fascinating. He believed students should be prepared to use dark magic when necessary, not to fear it. That's why we had to use Crucio to gain access to the scriptorium. He didn't want his knowledge shared with anyone who was afraid of the power of dark magic. I know we had to do it to open the scriptorium, but it's... And I'm glad we did it, because in the spellbook I also... references to a lost relic, which, from what I can tell, grants the holder the power to reverse dark magic curses. And you think this relic might be able to save Anne? Precisely. I plan to search for this relic, but I don't think we... Rồi, ok, thế thì tôi... Chúng ta nên nói với ai đặc biệt? Chắc là tự đi đi anh em ạ. Lần trước là nó khóc bằng tiếng Mán rồi. Lần trước nó khóc bằng tiếng Mán về cái việc là I'll decide what's for my own good. Ominous. We were just about to get some there. Lần trước nó bảo đừng cho nó dính đến mấy cái phép này nữa. You're a liar, Sebastian. I heard everything. You swore never engage in anything to do with dark magic again. Luyện tập vậy gian khổ lắm. I understood you wanting that. I'd never swear to give up on finding a cure for Anne. You don't know when to stop. I know when not to stop. Leave this alone, Ominous. I'll be on my way. Được không? I am not letting this go. Ominous, Sebastian meant well. I know what I heard. You knew I wouldn't agree with this. Going after that relic is not a good idea. Sebastian doesn't even realize it, but he's as irresponsible and reckless now as his parents were years ago. It's why they died. I knew his parents died, but I never heard what happened. Mr. and Mrs. Sallow were professors. Spent nearly every waking moment in the cellar library. Anne and Sebastian were upstairs when it happened. They heard a sudden crash and ran downstairs, but it was... Their parents had crumpled to the floor.
Cha mẹ gục xuống A sàn. defect with the lamp in the cellar caused the room to fill with an undetectable toxin. Sebastian and Anne were helpless. They had no magic yet. Thế là What a nói chung là horrible do story. nghiên It cứu is. mà bị tai nạn. That's why I trong lúc nghiên can't cứu understand phép thuật đó. Sebastian's recklessness. I've practically lost Anne. I cannot lose Sebastian too. Please avoid anything to do with that spellbook. Thằng này rất là nghĩ cho bạn này các bạn. Those references in the book seem promising. Everything to do with Salazar Slytherin. I hope Sebastian pursues this no further. But if you think he might, please let me know. Thằng này nói chung là sợ thế nhưng mà vẫn lo cho bạn. Nó bảo là nếu mà làm cái đấy nữa thì nói với nó. Thằng này khá là tốt. Tôi cứ tưởng như ở trong phim là phải là cái thằng ấy chứ. Sao tốt thế? Vậy như ở trong phim thằng này giống với thằng tóc vàng vàng gì ở cái nhà ấy anh em. Bóng cười mà giúp giảm được cân thì đã tốt. Rồi. Bây giờ xem nhiệm vụ chính đi. Và nhiệm vụ chính này. Rồi mẹ đọc mẹ nhầm anh em ạ. Úi trời ơi, mẹ tôi đọc nhầm rồi. Đi, mua cả 3 cây chiến đấu. Từ. Cái này là sao? Mua cả 3 cây chiến đấu là sao? Nghĩa là 3 cái cây 3 cây kia. Ba cái cây đang có ở đây đấy á. Nghĩa là hay là phải mang cái cây đấy đi đánh nhau để. Hình như phải đi mua hay sao anh em ạ. Thế nên bây giờ phải đi mua mấy cây này rồi. Đây tôi có những cây nào đây? Bắp cải Trung Quốc này, xúc tu độc. Không biết là cái cây flag leo kia là cái cây bịa gì đấy. Rồi, ra Hogwarts xem là nó có bán cái cây đấy không. Thường mấy cây đấy nó sẽ bán ở chỗ này này. Có đi nhầm điểm để. À đây bên này. À đâu. Mà chúng ta vẫn chưa học được cái phép để phá cái dương kia để. Kiểu gì đang ta phải học được cái phép đấy rồi. Dị thật đấy. Just let me know if there's something in particular you're looking for. Gì ấy? Như mua của ông này à? À nó có một cái bàn để tạo cái đấy không? Potting table with laptop. Khéo bỏ mẹ cái Let me phép know đấy if đi. there's anything else I can do to help. Tầm này tôi bá đạo lắm rồi.
Nhiệm vụ mẹ như cu, yếu tìm nữa ở đâu. Rồi, cái nhiệm vụ này tít ở ngoài thế giới cơ. Chắc bay từ đây nhờ gần hơn. Poppy Sweeting. Nghe vẻ như đây là cái con lần trước chúng ta giúp nó nhặt lại mấy cái đầu, cái mũ gì đấy. Is Highwing all right? Natty told me what the two of you did. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Whatever the poachers are up to, I want Highwing far from it. You said you had news about the poachers, and... It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Does this have anything to do with Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment... Fair enough. But I hope you'll let me... Does the name Horntail Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poacher spoke of this area, and I thought if we searched around... If you ever meet my gran... Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak... I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do some... Whatever gave her that idea? This way. Dẫn tôi đi xem có con nào vậy vớ vẩn là oánh luôn. Mới học được phép mới vậy bây giờ phải test luôn đây em ạ. Ôi nhân mã kìa. A centaur. Tread carefully. Ôi mẹ, thế là bây giờ mà chạy linh tinh là khéo nhân mã nó oánh đấy. An entire castle to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? Đâu, em có làm gì đâu anh We ơi. aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Đấy, may thế nó tin. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? Nó ngưỡng mộ phù thủy anh em ạ. I did notice the poachers talking with a few villagers in Hogsmeade. Ít nhất như thế mà còn đỡ. Perhaps that's why the centaurs are suspicious. Chứ để nó nghi ngờ là vậy tí nó đấm vào mồm rồi đó. Ui. Ui. That's the third time I've seen a dugbog behave that violently. Đúng. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that Cái đấy too. gọi là tự nhiên đấy. It's almost like there's something in the water. Mạnh được yếu thua. Chúng ta không nên can thiệp vào. Tại vì nếu chúng ta giúp con hiêu thì coi như con kia nó sẽ chết đói. What is it? Nói chung là Not entirely sure, but look around. If the poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Why wouldn't they take their cages with them when they left? nói chung nó thuộc về tự nhiên rồi chúng ta Still không làm gì được. Can't have been gone long. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Thì có sao? Mẫu tô win. Anything interesting?
poachers were here, all sorts of evidence. But I found something else. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. How do goblin and poacher interests align? Look, down there. Definitely poachers. No creatures though. So what are they doing out here? Let's take a closer look. They won't be happy to see us. Đông đấy. Should we use this illusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Lên. Mấy thằng trộm này gặp tôi chỉ có bay màu thôi. Ui, cũng đông đấy. Cứ từng em một thôi. Seems like a quiet. Em đầu tiên. Before I find you. Em thứ hai. Đấy, quá là đơn giản luôn. Em thứ ba. Em thứ tư. I had a brooch. Nice it was. Sparkled like the glint in my eyes when I find out which one of you thieving lot stole it. Em thứ năm. Suppose it's worth dễ quá. Đừng biết nhé. Đứng như này. Nó kẹt vào tường em ạ. Kẹt này thì kẹt này. Merlin, you'd think they were guarding the Minister for Magic himself. What is going on here? Only one way to find out. Đấy, mẹ láo à. Một mình xử hết. Tàng hình như một nhẫn giả. Thank you, Mr. Jury. Không phải ba là của hôm nay thôi. Vào lều à? Thì nghĩa là trong lều này lại còn có cả cái chỗ thông này chỗ khác. What in Merlin's name? Ui, chúng nó cho mấy con này đánh nhau. Vậy đây đi kiểu đấu trường thú. It's a dragon fighting ring. This is Horntail Hall. The name makes sense now. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word. Given how crowded it is here, how could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizard cotton. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being in the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. What I wouldn't hate to be a demiguise right now. Don't know what Victor was thinking, stroking him. Này, cho mình bay màu luôn. Đây là bộ môn đá rồng đấy anh em ạ. Kia đông phết đấy. Ôi mà cũng goblin này. They say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every last wizard is run through with a blade, then violence is going to get me. Úi dồi ôi, chưa kịp mẹ đánh tôi thì tôi cho bay màu rồi. Mơ đi bạn ơi.
Bộ chỗ này bọn Goblin với cả bọn này nó hợp tác với nhau. Where did I set my trap? Lower Hogsfield? Or up? Sao nhìn thế? Rồi, quay mặt đi anh ơi. Quay mặt đi anh ơi. Bên kia còn nữa rồi. Ui, một đống con bị bắt ở đây anh em. Vai. Ui về. Bắt ở đông vai. Người này ác như thú vậy. Ui, dưới kia đâu con đông hơn không? Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on. Con gì này? Ui, what's going on down there? Nó định ấy con ấy này. Ui, nó định tấn công con rồng làm đau đớn. They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one though. Not with her chained up like that. Let's even her up, shall we? Cố gắng cứu nó. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. Trứng rồng à? Can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Lấy trứng rồng nữa. Sao đi chậm thế? Đi nhanh lên. Bên. Hello, Amora. Ôi, trúng luôn đấy. Đây. Quá đơn giản. Trứng rồng với các bạn, tím lịm. All right, I have the Ready. The element of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Tôi xử chúng nó đâu. Với tài bệ. Careful! Ramrock will want his dragon intact! Tôi biết. Come back here. Bombada. Levioso này. Chịu lại đau đớn mà mấy con rồng để chịu đi. À, nó gọi thằng nữa. You're the one we're looking for, and you brought a friend. Này thì bay màu rồi. Cho nó con bom vào đấy. Này.
này để trả giá đi. We don't have time. We need to free her now before more show up. Cứu được không? Rồi gãy rồi. Bay đi. This may have been a bad idea. I suppose we'll find out. Đừng bảo nó đánh tôi chứ. Đánh chúng nó đi bạn ơi. Tôi thả bạn ra rồi đấy. Này thì mày đây. Cắn nó đi. Ui. Vãi, thành tro luôn anh em ạ. Vãi nhái luôn. Nó khè phát bọn kia thành tro luôn. Lô quân độ đấy. Thôi, bay đi bạn. Tốt. This way. Rồi, giải cứu thành công được con rồng rồi. Ngon. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Nhưng mà Not the bây giờ goblins and phải đưa lại definitely trứng not rồng the cho con kia fighting kiểu gì đây? The last thing Nó I điên planned lên on đấy. was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. Rồi, It'll be nghĩa là hard hiding something like bây this giờ from chắc phải Professor gặp, Weasley for long. Bây giờ chắc là phải We aren't giữ lại helping quả trứng ourselves đấy, không biết standing làm here. nào. Let's get to safety. We can. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey. And Thôi té thôi, be không careful, vậy won't bọn you? nó vậy I ra shall đây see you là back at the castle. vỡ mồm đấy. Rồi. Hay, quả nhiệm vụ được đấy. Cả một quả nhiệm vụ chất lừ ấy các bạn. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new học spell. thần chú biến đổi đấy. Đây Afterwards, we mới là will thần chú biến discuss your đổi ấy. progress thus far in the term. Rồi. Nghe vẻ về chỗ cô là cô sẽ dạy cho chúng ta thần chú biến đổi. Thu thập hướng dẫn thực địa tại cảng ngầm á. What? À, may mà nó có điều hướng chúng ta các bạn. Không gì chết. Cái gì đây? Ở đâu đây? Hogwarts à? Đây. Tôi cũng chẳng biết chỗ này là chỗ nào. Chắc tele bừa ra đây nhỉ? Trông có vẻ gần đây đấy. Đấy, nhiệm vụ nó dễ hiểu thế. Éo ai được cái nhiệm vụ kia, éo biết làm nào để đi vào luôn. Ôi dồi ôi, bệnh chết rồi. Xa thế. 160 mấy mét liền. Rebellion. Ô, đi ra ngoài à? Ô,
Nhiệm vụ ảo ma đấy. Đi ra ngoài sao lại đi ra đâu nữa? À đây à? Cảng ngầm ở dưới các bạn. So this is the underground harbor. Revelio. À, tí nữa chúng ta phải đi bán đồ đã. Tôi cầm hơi bị nhiều đồ luôn. Quả vừa xong đánh được nhiều đồ lắm. Ô, mấy con này không học được cái con kia rồi. Bơi à? Revelio. À đây, đây, có trang hướng dẫn thực địa này. Gì đây? Lại về đây à? Sao chỗ này sao trông không ổn lắm nhỉ? Ra sảnh trung tâm thì chắc chỗ này nó đi nó cũng nhanh hơn. Đấy, gần hơn đây. 47 mét. Không xuống dưới à? Ở trong thư viện à? Professor Weasley asked me. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Con này hả? Professor Weasley asked me to. Did she now? I'll give you this book if you humor me by answering a few questions trả from lời my câu hỏi. quiz. Ôi dồi ôi. Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Ôi, em này Hence, xinh phết đấy. I have created a small quiz just for fun. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They don't value knowledge the way I do. A quiz sounds like fun. Hy vọng là vậy nó hỏi dễ. Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Em này xinh vãi. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? What? Trước khi phát minh ra trái snitch vàng, sinh vật huyền bí nào đã được sử dụng trong trò chơi Quidditch? Ôi chết mẹ rồi. Cái nào đây game? Alo, alo mẹ. Cái nào? 1, 2, 3. The Golden Snuggery, ốc sên vàng hay chim rắn? A là cái gì? A là 1 à? The Golden Snuggery. No, incorrect. Ôi giời the answer ơi. was the Golden Snidget. The Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? Liquid luck là cái vẽ gì? Hay là cái Pepe Roop nhỉ? Nó hiểu cái nào? Chắc là không phải Felix đâu nhỉ? The Pepper Up Potion. I'm afraid the answer was Felix Felicis. Ôi giời ơi, Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? 3 anh em liên quan đến đồ tạo tác ma thuật nào á? Cái nào đấy? Bảo bối tử thần à? Hay là trường sinh nhỉ? Horcruxes. No, the answer was the Ôi giời ơi, mẹ nghe game mà mẹ. The Deathly Hallows
consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, đấy, and the Cloak đi of còn gì nữa. Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? Mẹ. Này thì sai đây. Quả nào là quả lớn nhất? Nãy hình như là nó nói đến Snitch. Hay là Snitch vậy? Hay là Quack Phê? Yếu biết cái nào anh em ạ. Mẹ yếu nhiều kiểu gì. Rồi, B đã. The bludger. I'm sorry, but the correct answer was Con the quaffle. đi, tôi đã bảo là quả kia thì through game one yếu of 3 kia. people in a Quidditch match. Their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Đâu? Cho phép người uống thay đổi loài. Mẹ A hoặc B thôi, mẹ thì yếu nào, mẹ. A hoặc B thôi đấy. Yếu hiểu kiểu gì à? Mẹ nghe game kiểu yếu gì mẹ sai mẹ hết à mẹ. False. Correct. Mãi While mới đúng được một Polyjuice cái. potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Thôi, xin người. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. Mẹ. I put the book back on the pedestal for you. Revelio to make quick work of this. Mẹ học được cái quyển sách của nó thì chắc là tôi chớt. I should attend Transfiguration. Mà lại còn phải trả lời đúng hết cơ. Mẹ quét con này dã man thế gì? Bố ai mà biết được. Mẹ có phải mẹ tinh thông mẹ ấy éo đâu. Mẹ có phải người ấy éo đâu mà. Người trong trường đâu mà biết. Wesley à? Sáp này, Onai này, sảnh trung tâm này, chắc là cái này. Tháp Tây này, Kogawa này, lớp học Beast này. Ô, cái nào ấy? Đây đây, Wesley. Hiểu kiểu gì à mẹ? 5 câu sai vẽ 4 câu à mẹ. Ảo thật đấy. Mẹ nghe theo anh game này bán nhà mất thôi. My mother would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we've been up to. Tại tôi mẹ nghe game đây và mẹ tạch. Anh em lại kêu tại tôi mẹ chơi bẩn thật đấy. It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Này, nghe vẻ lần này chúng ta sẽ được học phép biến hình. À đủ. Mẹ biến cú thành quyển sách ạ, mẹ ảo thật đấy. Settle down. Cái an cư lạc nghiệp của kinh. As you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. À đủ, biến cái quả kia thành vậy con ấy You all know what to do. Rồi, phép này nghe ảo ma phết đấy. Bỏ phép ảo ma Lazada phết. À đủ, biến thành bướm được rồi này. À đủ, thằng nào biến ra bướm được luôn.
Cô khen là làm tốt lắm thì cô này nó kêu là làm đẹp ạ. Mẹ hiểu kiểu gì dịch như thế đấy. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Eggerus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but... Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumor. Was your visit to the kitchens and the Hogsmeade graveyard with Nick to bribe a ghost for information connected in any way to Professor Fig? Not at all. I'm fascinated by ghosts. Đừng kể gì về Fig, về giáo sư Fig không. Thầy oánh rồi đấy. I see. I admire your penchant for learning, but it'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your... Until then, well done. You are dismissed. Cái gì đấy? Bạn nên nhớ điều đó thì nó dịch mẹ là bạn bị sa thải ạ. Á đù. Nếu hiểu kiểu gì vậy? Đây rồi. Cái này nó quay này. Đấy. Đỉnh nhái. Quyển sách ở đâu ấy? Bên kia à? Since our visit to Feldberg, ở đây, something thằng Sebastian nói chứ giờ. Meet me at the Overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. My plan with the helmet failed. Lúc I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. 2 nhiệm vụ mới, giòn phết. Mẹ nói chuyện với anh Túc mới kinh chứ mẹ chơi đồ à mẹ anh Túc. Anh Túc thì chứ ở trên ấy người ta gọi là cây thuốc phiện đấy. Hiểu kiểu gì. Anh Túc ở trên Lào Cai hay là Điện Biên hay là mấy cái tỉnh Tây Bắc ấy, người ta gọi là thuốc phiện đấy. Cái đấy là tương đương với cần sa hay sao ấy. Haryokun đấy. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Bán bớt đồ đi đã. Cái này tăng cho ít tấn công. Để lại. I hope to see you again. Farewell for now. Cái áo của tôi tận 71 là thế. Cái gì mà nãy nó hơn để. À cái này hả? À chạy La Hoàn. À hôm qua chạy deadline à? Đúng rồi, deadline thì cứ phải chạy thôi các bạn. Từ tôi phải về kia tôi lắp cho nó cái thêm đồ á.
Đây, về đây để lắp đồ vào đây đã. Vãi nhái ạ, con chó nó nằm nó ngủ ở cạnh đây này. Anh nghe tiếng nó không. Incendio. Thôi lấy cái này đi. Giờ hay dùng cái nguyên rủa mà. Con chó ra tôi đang nằm cạnh tôi nó ngủ đấy này. Anh em một cái tiếng không ngáy kinh như sấm éo nhiều kiểu gì. Chó với chả chiếc đấy. Rồi cái gì đây? Đến đây hả? Đến Hogwarts à? Nhiệm vụ đấy là ở trong này cơ. Chó nhà em vậy. Con này ăn không ngồi rồi không nó nằm ngủ. Ngáy kinh vãi. Ngáy to lắm. I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save. Over here. Đây. Đi cùng con này làm được nhiều nhiệm vụ ngon. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar. That attack always did strike me as a little strange. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? Nghĩa là cái vòng cổ bọn nó đeo vào làm cho bọn I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we... That's a good idea. Ok, chúng ta sẽ đi tìm con rồng kia. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Thôi, Rookwood is working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Fig had a port key that led us there after the dragon attack. It's a bit of a long story, and Fig... Goodness. Well, that's don't worry. I'll guard your secret as if it were my own. I shan't press for more details. Rồi. I'll let you know when I have news of her location. Thế là nó chỉ nói cho chúng ta thế rồi à? Chắc là lúc sau nó sẽ nói tiếp với chúng ta về cái vị trí của cái lều. Bây giờ làm nhiệm vụ của thằng ấy đó. Làm nhiệm vụ của thằng này đi. Đó, lời của mẹ chứ. Đây. Nasty à? Lại nhiệm vụ khác à? Con này nó ở đâu đấy? Nó ở trong Hogwarts đây em ạ. What? Mẹ sao chỗ nào ấy? Ở sân à? Chỗ nào ở Hogwarts á? Mà nó lại báo này là sao? Ở đây. Ui dồi ôi, mẹ nhiệm vụ với nhiệm vụ. Phòng học bói toán à? Đây. Chắc là online là mẹ của con Nasty à? Revelia, off on another adventure, are we? So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother.
careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not. But mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, father would still be with us. Mẹ con này nó không cho nó đến gần mấy cái bọn phù thủy hắc ám, không có thể ra gây nguy hiểm. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. Con này hình như là However, I am an animagus. And it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. Hiểu kiểu gì? Nghĩa là con này là một gọi là bán nhân đấy, bán nhân. Con này là một nửa người nửa thú, nhưng mà mẹ nó biến cho nó thành cái người như này. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal vial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu. But Professor... Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to have. It is. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about with... She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. Nhưng mà mẹ nó đúng mà, con này làm cái nguy hiểm của mẹ. It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Harlow, and Ranrock. I choose to act as you have. Nó muốn chiến đấu lại giống not hide như from them. Tôi chống lại bọn kia. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. Ok, con này liều thế nhỉ. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục chạy cái quest chính nào. Đây. Đây, quest chính này sẽ liên quan đến cái nhiệm vụ của thằng Sebastian. Nay sinh nhật Jaylan, chơi lại Jaylan vui à? Quest chính này chắc là tiếp tục đi đâm sâu vào ấy thôi. Đâm sâu vào cái việc học phép thuật hắc ám. Anne is getting worse. If there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Nói chung là meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. Em của thằng này bắt đầu nói chung là không ổn đâu. I've been so distracted by the scriptorium and Slytherin's book that I'd almost... This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. We need to see what they're doing, but let's not draw their attention. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. Rồi,
I have some promising mấy news cái này about cứ the để tôi location of our về Hebridean xử dragon friend and where to vì find chữ ẩn her. thân chi thuật thì về Meet me in the town circle. ẩn thân chi thuật thì quá là điều đơn giản luôn đấy em ạ. There they are, up ahead. I'll let you lead. It won't be long now before we Nghe đông lắm, nghe đông lắm đấy. Chết rồi. Nãy không đi bán đồ rồi. À đâu, tôi bán rồi không? Hình như tôi bán rồi. Đúng rồi. Quên. No one enters this Ui đông thế để. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. Xem có up được cái talent nào không? Phải lên một cấp nữa mới được up. Người đông lắm bây giờ. Này có chiến thuật. Không như này chết. Đi vào là tự sát đấy. Đông lắm. Đây. Cháu đầu tiên đây rồi. Đi từ từ thôi anh ơi. Đi từ từ thôi anh ơi. Càng biết được. Phải đừng kín ấy. Đi từ từ thôi anh ơi. Nó không biết, nó chưa biết đâu. Nó đang ra đi tìm ấy. Mình cứ quay mặt đây. Mình thử quay mặt xem. Ở đây, ra kia xử với thằng đang ấy. Nó đang quay đầu anh em ạ. Đây. Fancy I'll have my own operation worked out one day. People working for me. Mày đi bỏ bạn mày đây này. Biết làm sao được. What? Such arrogance. I don't think you know who you're dealing with. Leviosa. Này đi. Nó bay cả đôi luôn. Get away with that. All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Má, Nice đúng work. lúc nó quay mặt lại chỗ tôi ạ. Revelio. Yeah. Bí thuật one hit này. Để nào chả gặp được những cái con mà không one hit được. Game nó không cho thế đâu. Mà cái bí thuật ăn one hit đấy ngon. This is going well. We make a good team. We do at that. Đấy mẹ. Once again, we could fight our way through or be discreet. Ui dồi ôi, đông lắm. Which one I'd choose? Seems quiet. Too Một quiet, cháu. if you ask me. Ui, tí thì nó biết. Đi đây, qua đây, đi qua đây. Feels like I've been at this for hours. Up for a minute, guys. Bombarda! I should have been. Này này. Láo này. Fun is over. Fun is a relative term.
It is. And that was relatively fun. Đỡ làm sao được. Không áp nếu mà áp cái rình rập mà nó quật đôi thì ngon hơn. Hai con đấy nó đứng gần nhau. Thành ra là chúng ta phải mất 2 lần đánh. Mà 2 lần đánh thì nó lại dựng dậy mất. I should tell you. Rumor is this mine was closed long ago due to an infestation of spiders. How nice. Đi qua cái mỏ. Thử con bắt đi á. Con boss á. Tí cả boss giờ mà. For better or for worse, we're in. We must remain unseen. Wouldn't mind a plum job at Gringotts. Suit me sitting around all day. Mind you, I suppose it could get a bit boring. Mỗi thằng một phát. Bíp bíp. Ready to fight. Bíp. Ôi đỡ làm thao được. This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. Cái này không phải là lửa à? Nó không tính là lửa anh em. Nó không tính cái đấy là lửa nó kinh chứ. Phép Bombada này ngon đấy nhưng mà nó không tính là lửa. Nổ nhưng không phải lửa anh em ạ. I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider. Thôi thì cái bên này là phép nổ đi. Phép lửa này đi. À đâu. Ấn lại quá tay rồi. Chỗ nhiều điện đấy. What's that? Enjoy suffering, do you? Rồi vệ. Xuống nó biết vệ thôi. Này này. Này này. How many of Ranrock's loyalists are in here? Too many. They definitely think there's something here they want. Phun máu ấy kìa. Nhiều máu quá. Guardian Leviosa. Có cây gì? Confringo. Revelio. Confringo. Leviosa. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. Quieter than a jobberknoll. Đi thật nhẹ, bước thật êm anh em ạ. Lại trượt xuống à? Mê. Smashing.
Should have thought to conjure stairs. Cứ mỗi lần trượt xuống thế là nhiều cái ối rồi lắm. Sao nước không sao ấy, mãi không bơi được đâu. That bridge has seen better days. À, cây cầu này chắc phải sửa rồi. Rồi, Repario thôi. Ui, có cái gì ấy? Ui, điện chúa ra rồi. Nhưng mà nó không biết. Cái này thì không biết này, 2.000 đam. We've rid the world of another bay spider. màu luôn. I shall sleep better tonight. Vãi nhái thật, 2.000 đam anh em ạ. Con nhện chết sắp mặt luôn. We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Ranrock's loyalists all but declared war. Nhiều đồ phết này. Ui, dương xịn anh em ạ. Úi dồi ôi, đồ vàng ngay. Thế chứ. Silent as a grave. À, đâu. Ui. We must remain unseen. Ngoài kia nghe phải đông lắm, nghe tiếng mấy thằng liền. Still not a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. We have another fight on our hands. Ôi, đông Why thế. am I not surprised? Tí thì thằng kia biết. Thằng kia biết này. Someone there? What was that? Trời, đi ra đây. Ồ, nó chia người ra kìa. Còn gì mặt đối mặt trong khi về I've never seen a sword kỹ năng nó phải thế này chứ. Rồi, thích mặt đối mặt thì mặt đối mặt. Mà thôi, là nó đi ra rồi xử nó luôn đi. Mặt này thì mặt này. You should know better than that by now. We've all told you before, and look what happens when you don't listen. Ui, nó gọi mấy con nhện này kìa.
Rồi, bây giờ chúng ta đã được xem đánh nhau miễn phí. Quật nhau đi, em cổ vũ cho mấy anh nhện. Cố lên anh ơi. Cố lên, đừng để lấn át anh thế. Để nó xem đánh bò ve nó luôn. Cho nó gần đến chỗ thôi. Gọi mẹ điện to ra rồi. Vậy xong rồi. Úi rồi ôi, bọn kia chết này. Úi rồi ôi. Bốc hơi chưa? Nghe phải bốc hơi rồi. Bạn cứ được bọn điện này. May quả đấy vậy không nghe lời anh em không chết. Vậy không bây giờ là đang đấm nhau một đống nhện. Hai con nhện to. Ui, sao nó thính vậy nhỉ? Móc mông rồi cái. Một quật đấy khéo đủ đi một con đấy. Một bé. Nhện với chúng tôi à? Con điện to, con điện to. Hai bé. Ui, nó không chết rồi các bạn. Này này. Đấy. We certainly cleared the room. You're not a bad chap for a Slytherin. You Gryffindors don't have a monopoly on bravery, you know. Confringo! Đây, nó mở ra cái ấy này. Nhện với chúng tôi này. A rune symbol above the cabin door. Ranrock's loyalists never knew to look for it. Confringo! Rồi, 1, 2. À, trên kia nữa. Wasn't expecting that. Rồi, cửa mở rồi đấy. Mấy trên này có mỗi tiền thôi à? Tưởng phải có gì xịn lắm, có mỗi tiền rồi. Tiền thì bây giờ nhiều. Sẽ phải rùa mẹ đẳng cấp của người ta kêu rùa. What do you have there? A journal entry. Sebastian, I think I found something. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Still, something about this place feels odd. Bây giờ về ở trong người bao nhiêu tiền vàng rồi ấy. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganach was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see... Rackham? I haven't heard his name before.
Here are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure. Revelio. I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Đấy, chuẩn luôn. Mẹ trông như một tấm gương ở trong. And now for the moment of truth. It has to fit. Về lại chỗ này không? Đặt tượng hả? Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. Chỗ này là chỗ nào And thằng the kia biết bad không? news? We're in for more trouble. Chúng ta gặp nhiều rắc rối. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Thằng Ranrock Mara and we đấy have nó tiếp suffered for quản it. khu mỏ. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? Một yêu tinh như là lúc Wood. A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins. Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Thằng này vậy không suy nghĩ thấu đáo gì cả. You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Ôi, dỗi à? Unbelievable. Ôi, kéo gì đấy? Ôi, đừng có dỗi thế. Không, dỗi thế là không cứu được em gái đâu nhé. Cái gì đấy? Mẹ thằng kia nó vừa làm phát vậy. Không hiểu nó làm cái trò gì vậy mẹ. Ảo thật đấy. Ui, Imperio này. Có thêm phép rồi anh em. Ui, nhiều quét ngon thế. Giờ lại phải chạy đi làm mấy cái quét ngon ở ngoài. Sao chỗ này bây giờ nó làm quét thế để mà toàn quét kiểu chính cái mạch chúng ta đang chơi chứ. Nó là ria của một cái quét chính. Field guide. I'm most pleased to be included. Sound like her to forget. Đây. Em này chắc bây giờ sẽ dẫn chúng ta I đi didn't ấy. keep you waiting, did I? Not. She didn't send me an owl this week either. Perhaps. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg. So when she left Horntail, I went back to the tent and tracked her flight. Well done. You certainly know what you were doing. I can't be certain, but I have an idea of one place I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. Rồi, bây giờ chúng ta đi gặp con rồng kia. Here we are. I do think this is where we'll find her. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal. You got all of that from simply standing here. You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Okay. That sounds straightforward enough. Well then, let's find our dragon. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression, or...
Rồi. Oh, and one more thing. Cái đoạn kia còn hỏi là tại sao chúng ta không nên giữ trứng của nó ạ? Vậy ác như thú ấy. There she is, above us. Đây này. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Ở nó trên anh em ạ. Đây có mấy cái trứng này cũng được. Spider với trứng to thế. Quả này và ui ôi. Biết rồi mấy. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. Rồi không cự. Ui máu này. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way, at least until we've done. Ui gì đấy? Sói à? Này thì sói thì cũng bốc hơi thôi. Cái phép này ghê thật đấy. Phép này phải gọi là bá đạo. Sói sụp mẹ đi 6 đít móc mông phát là bốc hơi. 2.000 đam gây kia bạn. Cái chỗ đam đấy không biết là chúng ta phải gây bao nhiêu lần mới được. How charming. They keep in touch with each other. There she is again. She's breathtaking. From a distance. Ui, nó to thế nhỉ? Prepare it. Fantastic. Rồi, hy vọng là tôi sẽ trả được trứng cho nó an toàn. Đừng có đánh tôi nhá, vậy tôi đang làm việc giúp bạn đấy. Tôi đang giúp bạn đấy. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? Revelia, I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Cắn nó một phát thì lại bảo là tại số. Chưa đấy. Ố, đường tuyết như này không trượt à? Watch your step. Pity. She must have been starved to pick off a grabhorn. Ui, Or just nó đói quá nó ăn con này luôn à? Revelia. Ở đâu nó đánh nhau với con này đấy chứ? Đầy á? Đéo nào? Đây, bán hết, vứt hết vào cái đồ xanh đi anh em ạ. Để lại cũng chả được bao nhiêu. Buy shirt đấy. Úi dồi ôi, phê tổ rồi. Đừng có khe. Vậy tôi giúp bạn mà. Bắn đấy. Có cái phép này thì bạn làm sao mà bạn đuổi được mình. Thế cho nó nhanh nhé. Watch out. It's early. Keep up. We've just got to make it to the nest.
She isn't making it easy. Not a warm welcome. It's a little too warm if you ask me. Của đấy đi đấm rồng, hét lên. Ôi đồ bên này này. Không chắc còn đồ rác đâu. I don't suppose you'd listen to reason. I'd normally try, but we're well past that. Hack gì? Đây là chiêu chúng ta có mà. Chiêu chúng ta có chứ, bảo tôi chơi hack kệ, yếu hiểu kiểu gì. Treo lên. Leaving! Quickly! Brilliant. Không có cái phép đấy thì cũng ối rồi ôi đấy, mẹ nó nhổ như thế cơ mà. There's the nest. We're Anh em không almost thấy there. vậy nó nhổ vậy bù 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 mà. Confringo. Không có cái phép mẹ phi thân đấy thì chúng ta khéo vậy làm mồi cho ngọn lửa rồi. Why is every bridge here broken? Anh rồng ở đâu ấy nhỉ? Now, if we just return her egg. Cũng ngon đấy, cái phép này không. À đây, để trứng vào đây. Ôi rồi. Ôi chị ơi, em trả trứng mà chị ơi. Chị quên bọn em à? Ôi ngã đấy. Ồ, nghe vẻ nó nghe rồi, nghe rồi. Ui, cho mồm á. Đéo kiểu ấp trứng này mới à? Rồi nó bay đi rồi anh ạ. That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Nó biết là chúng tôi là người tốt. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Shall we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Horndale Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did. True. True. So why? Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Khét thật đấy. Quả quét vừa xong, dã man gặp một con rồng to, vãi nhái luôn anh em ạ. How could I have been so blind? Rồi, trứng luộc mới kinh như vậy. Quả nhiệm vụ vậy rất ảo ma. Đây. Ui, giết kẻ thù bằng Avada Kedavra sẽ giết tất cả những kẻ thù bị nguyền rủa vậy. Một thằng bị là tất cả bị. Ui. Ui rồi ôi mẹ. Phép này khét quá. Phép này cũng ngon này. Vật thể nổ là ok đấy. Có phép này là chiến khá giòn này.
Ok luôn. Chơi luôn. Được của nó đấy. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ làm tiếp quest của thằng Sebastian. Quest thằng Sebastian rất hay anh em ạ. Tôi cũng đang muốn biết là chúng ta sẽ có được cái gì khi mà cứu được em An, em gái của nó đấy. Đây, về ấy đây. Về hầm mộ chỗ này nó dạy cho chúng ta phép mẹ gì ý. Lại học thêm phép thuật ám nữa. There's no telling what lies in wait for me in there. You're here. Good. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we... Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. I didn't, I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Ôi nhưng mà bây giờ mà không gọi thằng Ominous là nó dỗi đấy. Lần trước nó bảo là nếu mà muốn làm gì thì nhớ báo với nó mà. I'm sure that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Điện à? Điện này, ui dồi ôi, x2 vậy. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect free. Spiders aren't insects. Don't start. Phép lấy xịn đấy. Được của nó đấy. This room is taller than it looks. Phép đấy tạo cái hộ thùm lửa ném bốc phát con điện bay bầu luôn. Con điện đấy sợ lửa mà trong khi tạo ra lửa thế thì chả bốc thôi. I'd wager the sarcophagi can be opened. Opening all of these is tempting. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. Sao được? Rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Có cái cửa đây này. Cửa này như là phải dùng cái phép phép ấy, phép này này, phép đẩy. Watch your step. I nearly slipped there. Đi đường kia trước, đi đường này trước đi. Thế đi đường kia trước anh em ạ. Mẹ lú mẹ rồi. Tôi phải đi cho nó hết một đường để cái đường bên đấy nó không bị thiếu. À đủ vừa nói xong. All this grass, it no longer feels like a tomb. I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. We're abandoned. Exactly. We'll be fine, though.
quay lại kia đi đường ấy thôi là được. Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an ultimate pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. À, khéo lại tạo ra mấy cái đầu lâu xương chéo như lần trước đấy. There's something here by the altar. Ở đâu? Nhầm. Đây. Ở đây, xương đây. What did you find? Trời ơi, ước gì AD xóa nhầm bản xếp bạn ạ. Nhiều kiểu gì? That's a lot of bones. Đủ xương chưa? Không mở à? We're in a tomb. I assume eerie sounds come with the character. Đây rồi. Mẹ xóa nhầm vắt nữa là thôi khỏi chơi game này nữa luôn. Drop luôn đấy. Không có nhầm gì nữa đâu, mẹ chết đấy game ạ. Chắc là đỉnh cái siêu vào đây. Đấy, chuẩn đét. Nhòm cái gì nữa, tôi giải được rồi. Looks like part of a student's diary. It mentions plan. Of course. Let's divide and conquer. You work on sorting out. Hold on to that diary entry. It does mention something else. It's... Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. Mẹ, tôi mở ra rồi bạn ơi. There's more to this than even I imagined. Tôi mở mẹ ra rồi. Bây giờ bạn mới kêu là phải tìm cái đấy. Bắt sóng chậm quá. Before we trudge on further, I've just realized something. The student's diary mentions the Imperious Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperial, I can teach you. It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Vậy thì thành ra vậy thằng này nó còn biết nhiều phép hơn cả về các thầy cô ở trong trường ấy, kiểu gì. Ui dồi ôi, mẹ phép gì đây? Imperio, mẹ nhìn phép bạn thấy khét rồi. Something troubling ahead. À, dùng cái phép này là làm địch thành thù ấy các bạn. À đúng, phép này được vậy. Be on your guard.
Trời ơi, ở đây vừa mới bỏ cái phép kia đi xong. Another barricade. Considering how well you did on the last one, this should be a cinch. How gracious of you. I try. Trước khi vào đấy phải mở hết chỗ này á. This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with green symbol. Nệ to rồi. Cái lực lượng cấp. Ấy mấy con điện nó tự đánh nhau vậy kìa. Phép kia bá vãi. Mấy con điện nó tự đánh nhau vậy. Some of these stones have this true reason. That has to be something. Never knew spiders could make such a mess. Bit dramatic, isn't it? Đúng là đứng kiểu vậy, gia tộc hồng mã tộc cứ đứng xả skill đây kìa mẹ. Vãi cút thật đấy. Cần gì biết địch có cái gì, cứ đứng mà xả phép thôi. Nó không nhặt được cái này à? Rơi vậy xuống đất à? Nó bị lag à? Perhaps we need to pull the handles in the order of the symbols on the tablets. This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. Luôn. Thơm lưng. Dương xịn đấy, dương xịn. Perhaps we need to pull the handles in the order of the symbols on the tablets. That worked. Keep going. Không. À phải kéo cả ba. Ở đâu 4 chứ. À chết rồi, chết mẹ rồi, phải làm theo thứ tự rồi. Không giòn đến thế đâu. Cái gì đây? Tròn cái này xong rồi đến cái tròn tròn à?
Tròn tròn 2 tâm là cái này. Rồi hình như là rồi. Đây là 1 cái, 2 cái, 3 cái, 4 cái. Ui, chuẩn đét. À đâu, hình như nó mở từng cái một hay sao ấy. Bây giờ chúng ta muốn mở cái này thì phải là cái này xong cái tròn. Rồi hiểu rồi. Hóa ra là chân. Mở cái này là cái này. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Đấy, chuẩn đét. Mở được hết rồi. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Cái gì vậy? Gì đấy? Rộng ấy. Bay màu chưa? Ui dồi, gọi con to kìa. Bang gì ra. Bom. Bom. Trời ơi. Nó dạng địch này ra đấm vào mông nó được em ạ. Đỡ phải đánh. Khá giòn chứ. Đấy, được chưa? Không cần tăng hình nhé. Không bên kia lại kêu là chim bẩn. Đấy, còn không mất máu luôn, cầu thủ giỏi. Dead end. Lovely. All that for nothing. Bé lại đầy đồ rồi, sao lắm đồ thích nhỉ? Hold on. Don't give up yet. Gì đây? Sebastian, the relic. Look. Could it be? Rồi, nghe vẻ như là đấy là cái mà bọn này cần tìm. The note and rendition of the relic, it matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret, especially from my uncle. Ai kìa? Đừng bảo là ấy đấy, đừng bảo ominous đấy. Ominous. Thôi xong rồi. Xin lỗi bạn. Ominous.
The sounds we kept hearing, it was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine, but Ominous knows I won't step back from a fight. I can't believe this. Đánh nhau à? How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We need to stand together. Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. Khó chứ. Vậy giờ sao? Vậy nghiêng về thằng Sebastian hay là nghiêng về thằng này? Nhưng mà cũng nếu mà không làm theo thế này thì không có cách nào để cứu cả anh em ạ. Cũng khó. Sebastian's right. We need that relic. I'm sorry. My mind is made up. Are you willing to sacrifice your friendship over this? I might be. How could I choose to stand by and watch him do this? What if the choice wasn't yours? You wouldn't be to blame for what happens. What in the world are you suggesting? Imperium? That's what I'm saying. I would take all responsibility. This could save your friendship. I know how to cast it, Sebastian taught me, but I won't do it unless you agree. This is insanity. I can't believe you would ask this of me. Sebastian is never going to give up trying to cure Anne. If you try and stop him now, he'll never forgive you. Fine. This is unfathomable. But I suppose if you want that responsibility, it may just save what is left of my friendship with Sebastian. Remember, this is what I was telling you about the dark arts. They come with a cost. You may well regret making this choice. Không sao. Do what you have to do. Tôi là nhân vật chính nên là tôi sẽ không sao. Before I change my mind. Imperium. Ui. Step aside, Ominous. Stay in place until we're out of sight. I will. Ui thôi xong rồi. Điều khiển tâm trí thằng kia mẹ luôn. Sebastian, come on. What did you do? Imperio. It was the only way to get out of here without a fight. Ominous, I'm sorry. Sebastian, we need to go. Vãi nhái thật đấy. Tình cảm anh em vậy. Đi xuống mẹ thôi. Ố, từ từ. Như đi nhầm. Did we do the wrong thing? You need the relic. I know, but not like this. Ominous and I agreed. Surely there's a difference between casting Imperio on someone without their knowledge and casting it with permission. I understand what you're saying. I do, but... I've taken full responsibility. You have my word. Ui, sao nhạc vậy nghe kiểu khổ ấy. We've always looked out for each other, Ominous and I hope he knows that hasn't changed. Làm nào mở được cái này? Đủ ngay trước mắt mà không lấy được kìa kìa. Ui ui. Ấy biểu kiểu gì? Phải trèo lên trên chỗ khác. Thôi kệ nó đi anh. Bây giờ có cách gì đâu. Revelio. Tạm biệt Ominid. Chúng tôi phải làm điều đấy với bạn. How long will the spell last?
How long must Ominous stay in the tomb? The curse is lifted already. He'll easily find his way out of the catacomb, just as we did. He'll be all right, Sebastian. Quay lại phe cốt. Hy vọng là không có mùi gì xảy ra. À đúng. Ơ, cái điểm tele ở đây nó không có tele à? Ủa, nó bắt tôi chạy à? Cũng không cho bay luôn đây các bạn. Nước mà. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne know what had to be done to get like Ominous. Is it only a... No, this is... What is it? Ui, cháy. Smoke. Over Cháy. there, by the hamlet. Cháy rồi. Feldcroft's in trouble. Ui, bọn Ranrock nó đến đấy các bạn. Let's hurry. Vãi cả nhái ạ. Phải xuất điện rồi. Rather unwise coming back this way. There. No! And it's Bingo! Chiến siêu không? Keep out the way! There's nowhere to go. We have to fight. Vẫn chưa hết à? Positive disappointment! To the right, Bombarda! Got it! They're closing in! Ui, An này, ui dồi ôi. Con ấy đến, con lên đến kìa. Ôi đừng. Ui, shit. Ui, nó tự giết nó luôn rồi. Boy, Ui, what have you done? Ông này biết là thằng này dùng được ấy rồi. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. Ui, cái gì đấy? From all of us. Ui, thôi xong rồi. What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. You did what you had to do. If I have to keep proving that to my uncle, I will. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. Quả chiến đây vậy kinh thật đấy. Lại xây dựng lại làng đấy. Biodiversity đấy. Dựng lại mấy cái chỗ bị đổ nát đã.
Vãi nhái thật. Đánh nhau vậy sứt đầu mẻ chán luôn. What was he thinking? Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Chết mẹ rồi, không thương thảo được với ông này. Sebastian? Chết mẹ rồi. Thằng kia có bị đuổi học không? Bỏ mẹ rồi anh em ơi. Như chọn ngu rồi. Nhưng mà về tình về lý thì nó vẫn là đúng mà để. Nó hiểu kiểu gì ạ mẹ. Gia đình thì khổ vậy thế được. Vì chắc là vì nó để điều khiển được người khác em ạ. Vì nó điều khiển được người khác nên nó rất là nguy hiểm. Kiểu nó là một cái thứ ma thuật mà kiểu không chính quy ấy. Khủng vãi. Chú cháu về tương tàn. Hai con dán tay vào nhà. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I appreciate you setting our earlier discussion aside for now. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft, nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. Rồi. I'll send you an hour when I have news. Cùng với tội nghiệp thằng này. Vì cứu em mà phải dùng cái kia. Càng lúc càng hay các bạn. Công nhận giờ nhiều thứ hay ấy. Ô, sân trường à? Cái này là sân trường đúng không? Cái này như kiểu nó sân trường ấy. Nếu mà sân trường thì chọn chỗ này chứ. Rồi, chắc là làm nốt cái quest này rồi đi ngủ. Quest này ngắn thôi. Nói chuyện với nó hỏi tại sao cái kia thì chắc cũng không dài. Cái này tôi cứ tưởng hôm nay xong được vậy. Ai ngờ con này lâu thế để nhiều quest lắm anh em ơi. Mà đến đoạn này toàn quest hay chứ. Kiểu cảm giác muốn biết cái kết vậy.
Nếu không có thằng kia cầm di tích good, you're thì safe. cũng có thể. Thì thằng There kia you are. khéo lại là người You were in such a state when you left. làm The ra poachers got to my gran. dùng di tích Someone đấy. recognized me in Horntail Hall and they got to... What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about the secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. I take it you aren't going to let the poachers anywhere. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets. We had the element of surprise on our side when we see. We need allies, others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much Merlin's beard! You're a genius! The centaurs, they'd want this. Sounds as if we need to go and talk to the We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. Một trong những phép thuật theo dõi mà Momo dùng thao túng tâm trí người khác. Đúng rồi. Chính là cái phép này. Impero. Có cái phép này thì lúc nào để chả biết. Khá là nhiều cái thứ hay ho đấy. Rồi, chắc là chúng ta dừng ở đây thôi anh em ạ. Hôm nay chắc là thế này là cũng ok rồi. Để mai chúng ta mai chúng ta chơi kinh dị rồi. Để chiều thứ bảy đi. Chiều thứ bảy chúng ta sẽ chơi tiếp con này. Hy vọng là end game được. Đoạn này công nhận là rất là nhiều nhiệm vụ mà toàn những nhiệm vụ hay. Khổ thật đấy. Rồi. Thế thôi, bye bye anh em nha. Hẹn gặp lại anh em vào ngày mai với tựa game kinh dị. Rồi, thank you anh em đã theo dõi livestream hôm nay nha. Tạm biệt anh em nha. Chúc em ngủ ngon nha.